Từ nhỏ chúng ta được dạy rằng cuộc đời luôn có một lộ trình sẵn: đi học, đi làm, yêu đương, cưới xin, sinh con, nuôi dạy con, nghỉ hưu, rồi già đi. Nhìn vào đó thì có thể thấy một vòng lặp mà hầu hết mọi người đều sẽ đi qua. Nhưng vấn đề chủ yếu nó bắt đầu từ giai đoạn là khi chúng ta đi làm, yêu, cưới, sinh con, nuôi con và nghỉ hưu. Thường thì sẽ không có ai nói với chúng ta đó là giai đoạn mà mọi vấn đề và bế tắc cũng như áp lực xảy ra chủ yếu trong giai đoạn này. Và liệu con đường này nó có thực sự là duy nhất hay không? Thông thường thì trong giai đoạn này nó sẽ có hai vấn đề lớn nhất xảy ra. Thứ nhất là áp lực của những cột mốc bắt buộc. Thứ hai nữa là sự đánh đổi của những ưu tiên quan trọng hơn. Hai thứ này thì theo thời gian nó sẽ đưa cuộc sống của chúng ta vào bế tắc. Nguyên lấy ví dụ, chẳng hạn như trong lớp yoga của Nguyên ở bên Úc thì có rất nhiều học viên mới với nhiều background khác nhau, hoàn cảnh sống khác nhau. Thì Nguyên sẽ nghe rất nhiều những tâm sự kiểu như là chị đi làm y tá, ngày làm 12 tiếng, về đến nhà thì con đã ngủ. Rồi chị tự hỏi mình là mình sang đây có cuộc sống tốt hơn, nhưng cuộc sống nó bận rộn quá, rốt cuộc lại chẳng có thời gian dành cho con. Hoặc là một người khác thì làm IT thì cũng có thể làm việc tại nhà, lương thì 6 con số, nhưng luôn thấy mình phải chạy đua, công việc nhiều, stress nhiều. Về đến nhà nè, hoặc là gặp được con là thấy kiệt sức rồi, không còn năng lượng để làm gì khác. Hoặc là một bà mẹ bỉm sữa thì trước đây từng có công việc tốt, bây giờ thì lại ở nhà chăm con, mà lúc nào cũng cảm thấy tội lỗi. Tội lỗi vì không kiếm được tiền, tội lỗi vì không có thời gian dành cho chính mình, tội lỗi vì không có tiền để gửi về cho gia đình, cha mẹ ở Việt Nam. Vậy thì áp lực của những cột mốc bắt buộc ở đây là gì? Tính chất bắt buộc của công việc khiến cho chúng ta phải làm thêm ngoài giờ, lâu ngày dẫn đến không còn thời gian dành cho con cái hoặc là cho bản thân. Hoặc là lương đi làm cao quá, giờ lãnh lương của chủ thì dĩ nhiên phải có trách nhiệm, phải cống hiến thời gian và sức lực cho họ xứng đáng chứ, đúng không? Hoặc là mình muốn có thời gian chăm sóc cho con cái, cho nên mình phải đánh đổi thời gian đi làm ít hơn hoặc là ở nhà, thì nó dẫn đến việc là thu nhập của mình thấp đi, hoặc là mình không có tiền, rồi mình bị những áp lực chi tiêu khác trong cuộc sống hàng ngày nó đè lên, là không gửi được tiền về cho gia đình. Đó là những cái áp lực về những cột mốc mà chúng ta sẽ gặp phải trong cuộc sống hàng ngày. Bây giờ thì chúng ta bàn sang sự đánh đổi của những ưu tiên quan trọng hơn. Khi mà chúng ta có những áp lực về cột mốc đó, cuộc sống lấy đi của chúng ta thời gian, năng lượng, sức khỏe, sự nhiệt huyết, thì sau đó chúng ta sẽ có nhu cầu được vui chơi, giải trí, được thư giãn để tái tạo năng lượng cho ngày làm việc tiếp theo. Hoặc là khi mình có chút thời gian thì mình sẽ không muốn con làm phiền mình nữa, mình muốn để con để cho mình được yên tĩnh. Hoặc là ngay cả khi mình dành thời gian đó cho con đi, đưa con ra ngoài đi chơi, thì tâm trí mình cũng đâu có thực sự là được thoải mái và thư giãn hoàn toàn. Và đôi khi nó sẽ còn bị vấn vương bởi những deadline nè, những email, công việc, hoặc là những cái buổi thảo luận còn dang dở, chưa hoàn thành xong. Rồi tụi mình mệt mỏi về những áp lực, muốn dành thời gian để đánh đổi lại niềm vui cho bản thân. Nhưng mà có khi nào mình thực sự mình nhìn lại và mình cảm thấy được rằng là mình có niềm vui sau những đánh đổi đó hay không? Và nó có bền vững hay không? Hoặc là một ngày tự dưng mình mặc một bộ đồ đẹp, nhưng mình thấy hôm nay mình mệt quá, cơ thể mình nó không khỏe. Mình mặc một bộ đồ đẹp mà mình thấy nó uể oải, nó mất năng lượng. Hoặc là khi mình cởi bộ đồ đẹp đó ra thì mình thấy cơ thể mình nó đang phản ánh lên điều gì. Mình có một cái vóc dáng đẹp hay không? Mình có được cái sự tự tin khi mình mặc bộ đồ đó hay không? Hay đến cuối cùng, cái mình cảm nhận rõ nhất đó là sức khỏe của mình đang dần suy yếu, tinh thần của mình nó đang kiệt quệ và nó mệt mỏi. Sau tất cả thì mình có thực sự vui hay không?
Nguyên thật sự là đã chứng kiến rất nhiều những người Việt ở nước ngoài, đặc biệt là ở Úc. Mình cố gắng, mình làm việc ngày, làm việc đêm, mình gửi tiền về nhà, mình lo cho cha mẹ, mình lo cho con cái. Nhưng khi nhìn lại thì thật ra mình không còn gì cho chính mình hết. Sức khỏe kiệt quệ, tinh thần cạn kiệt, và thậm chí mình cũng không còn thời gian để mình tận hưởng cuộc sống. Nguyên biết là thật ra trong mỗi chúng ta, ai cũng mưu cầu rằng mình phải làm việc thật nhiều để mình có một tương lai tốt hơn. Nhưng mà cái điều quan trọng nhất thì mình lại quên mất rằng là nếu như hôm nay mình không khỏe, nếu như hôm nay mình không hạnh phúc, thì làm gì còn có tương lai nữa. Mình có thể che giấu sự mệt mỏi bằng lớp phấn ở ngoài, mình có thể che giấu một cơ thể đang kiệt quệ được hay không ở bên trong. Cái mà mình nhận ra ngay đó là ví dụ như mình trang điểm đẹp, mình mặc một bộ đồ đẹp, mình đi đến một lớp tập thể dục, nhưng mình vừa giơ lên cái tay hoặc là mình vừa nâng lên cái chân là mình thở hổn hển rồi. Thật sự đâu có khó để nhận ra là mình đang bị kiệt quệ đâu. Hồi đó lúc mà Nguyên còn ở bên Hàn á, thì Nguyên cũng từng trải qua giai đoạn u ám giống như này. Mình đi du học nè, mình có bằng cấp, mình được tung hô, sự nghiệp của mình lên như diều gặp gió. Nhưng mà được một thời gian thì sức khỏe nó kiệt quệ. Cũng được một vài năm đó, cũng được 5-6 năm, chứ cũng không ít nha. Cái giai đoạn đó Nguyên bệnh nặng tới mức mà Nguyên nằm liệt ở trên giường hàng tháng trời. Lúc đó thấy cuộc sống này nó u ám và nó vô nghĩa lắm. Rồi cái tự dưng lúc nằm trên giường, cái mình tự hỏi bản thân, ủa rồi mình phấn đấu vì cái gì mà sao bây giờ mình bệnh nặng, mình nằm ở đây, mình thui thủi có một mình thôi, không ai biết mình đau bệnh như thế nào, không có người thân, không có gia đình ở bên cạnh, con cái còn nhỏ thì không có ai chăm sóc. Mà rồi cái lúc mình đi làm đó, mình được chủ trả lương cho đó, thì cứ coi tạm gọi như là mình có tiền đi. Nhưng mà mình có tiền rồi mình nằm một chỗ, mình không có sức khỏe, mình không đi lại được, thì mình cũng có tiêu xài được đâu. Rốt cuộc thì mình có thực sự đang sống hay chưa? Hay mình chỉ đang tồn tại thôi, mình đang cố để tồn tại thôi. Sau này thì sau những cái đợt đau bệnh đó thì Nguyên lại vô tình Nguyên có duyên, Nguyên biết đến yoga. Và đặc biệt là khi mà mình đi theo con đường luyện tập yoga, mà luyện tập một cách đúng đắn đó, chứ không phải là chạy theo những phong trào yoga như bình thường ha. Mình tập luyện một cách đúng đắn, Nguyên rút ra rất nhiều những bài học quan trọng mà nó ảnh hưởng lớn đến những quyết định lớn của mình trong cuộc sống. Nó liên quan đến tiền bạc, nhà cửa và ngay cả chuyện định cư ở Úc. Đó là thứ nhất là khi cuộc sống của mình nó đang hối hả quá, thì việc mình phải tạm dừng lại và mình lắng nghe chính mình, nó là điều bắt buộc. Ví dụ như là trong yoga, trước khi mà mình vào một tư thế khó thì chúng ta phải luôn tạm dừng lại để chuẩn bị đã, đúng không? Mình phải chuẩn bị nền móng nó vững vàng đã. Cũng giống như trong cuộc sống vậy, nếu như mà mình không bao giờ mình dừng lại, mình cứ như vậy mà mình lao vô cái vòng xoáy mà mình không biết mình đi đâu, thì chắc chắn là mình sẽ bị mất thăng bằng. Rồi thứ hai là khi mà mình tạm dừng lại rồi và mình nhận ra rằng là mình cần có điểm cân bằng, thì mình lại học được một bài học nữa. Vậy thì làm cách nào để thăng bằng, để cân bằng? Khi mình nhận ra vấn đề của mình rồi đó, nhưng mà làm cách nào để cân bằng? Thì cân bằng thực sự nó không phải là cứ giữ chặt hoặc là siết chặt nó mới gọi là cân bằng, mà cân bằng phải là nhu cầu biết cương, biết nhu đúng lúc, phải biết điều chỉnh để mình không bị ngã. Giống như khi mà mình tập yoga, dù mà mình muốn giữ thăng bằng bằng tay hay là mình muốn giữ thăng bằng bằng chân, thì cái mẹo để giữ thăng bằng không phải là mình gồng hoặc là siết cơ thể, mà là cái điểm nhìn của mình nó ở đâu. Điểm nhìn của mình nó sẽ giúp cơ thể xác định được vùng nào nên thả lỏng, vùng nào nên siết lại. Hai bên nó sẽ tương hỗ cho nhau, hỗ trợ qua lại, luân phiên thay đổi cho nhau để giữ được sự thăng bằng lâu dài. Thì tương tự cũng giống như trong cuộc sống, khi mà điểm nhìn của mình nó có thể được xem như là một ẩn dụ của sự định hướng đó,
khi mà bạn định hướng điều gì, bạn nhìn xa trông rộng được đến đâu, thì từ cái góc nhìn xa đó, khi chúng ta cần phải thu hẹp lại trong một không gian sống, trong một mốc thời gian sống cụ thể, thì để cho nó phục vụ cho con đường dài sau này đó, thì liệu chúng ta đặt câu hỏi nè, khi công việc của mình quá tải thì mình có thể giảm bớt được hay không? Nó giống như Nhu và Cương đúng lúc đó. Rồi nếu như mình không có thời gian dành cho con thì liệu mình có thể thay đổi lịch trình của mình một chút xíu được hay không? Và điều quan trọng nhất là nếu như mình thấy bế tắc với công việc hiện tại, với cuộc sống hiện tại, với những áp lực và yêu cầu khắt khe của công việc hiện tại, cả đời mình chỉ tập trung làm tốt một việc duy nhất đó thôi, thì liệu trong những lúc đó mình có thể thay đổi tư duy của mình một chút, mình có thể thử học thêm một kỹ năng mới, để mà liệu sau này nó mở ra những cơ hội mới cho mình hay không? Đó, và cuối cùng thì quay trở lại câu chuyện của Nguyên khi mà Nguyên biết dừng lại, Nguyên biết sắp xếp cuộc sống, Nguyên đầu tư vào sức khỏe, thì Nguyên nhận ra một điều rất rõ ràng luôn, là khi có sức khỏe tự nhiên mình có niềm vui. Cái hồi xưa trưng diện dữ lắm, ra đường là thay hết bộ này tới bộ kia, ngắm nghía mình ở trong gương coi mình ưng chưa rồi mình mới chịu ra đường, rồi lúc nào cũng để ý tới bề ngoài. Nhưng mà thực sự là nó rất là mệt mỏi, nó không có niềm vui, thực sự trong tâm mình không thấy vui nha. Nhưng khi mình thay đổi lại tư duy của mình một xíu, mình không còn chạy theo những cái thứ hào nhoáng bên ngoài nữa, tự nhiên bên trong mình nó đỡ trống rỗng hơn. Khi cơ thể của mình mạnh khỏe, tâm trí của mình sáng suốt, cái mình mặc một bộ đồ bình thường, giản dị thôi, cái mình cũng thấy mình đẹp. Bởi vì có thể là lúc đó vẻ đẹp nó không có nằm ở quần áo, mà nó nằm ở cái sự tự tin của mình đó. Bởi vì khi mình cởi bộ đồ ra, mình thấy cơ thể mình đẹp, thì dĩ nhiên là mình có niềm vui, đúng không? Thì lúc đó là Nguyên nhận ra là Nguyên đầu tư đúng rồi đó. Vì cái sức khỏe luôn là cái đầu tư bền vững nhất. Nó không chỉ mang lại sự thoải mái về thể chất đâu, mà nó còn tạo ra cái niềm vui từ tinh thần. Và một cái điều quan trọng hơn nữa là khi sức khỏe của mình thay đổi, tư duy của mình nó sẽ thay đổi. Và khi tư duy thay đổi thì phong cách sống hàng ngày của mình nó cũng thay đổi theo luôn. Khi mà phong cách sống hàng ngày nó thay đổi thì cái cách mà mình nhìn nhận mọi thứ xung quanh nó thay đổi theo. Nhờ vậy mà khi mà Nguyên đối diện với công việc nè, với gia đình nè, với những quyết định về tài chính, tất cả nó đều chịu ảnh hưởng từ sự thay đổi này. Nguyên không còn lao vào kiếm tiền bằng mọi cách nữa, bằng mọi giá nữa, rằng là bất chấp luôn thời gian, sức khỏe, sự căng thẳng. Mình không còn làm theo cách đó nữa. Mình biết nhìn xa hơn, mình biết chọn lọc hơn. Mình biết rằng là không phải cứ làm việc cật lực mới là đầu tư tốt, mà chính là những cái sự lựa chọn thông minh, cần phải có điểm dừng, cần phải tìm ra những cái cách cân bằng qua lại, thì nó mới đem lại lợi nhuận thực sự. Và chính nhờ cái sự thay đổi trong tư duy, phong cách sống và phong cách đầu tư đó, đầu tư vào tài chính, đầu tư vào sức khỏe đó, mà hiện giờ Nguyên đang có lãi kép. Lãi kép đó nó không chỉ trong tài chính đâu, mà còn cả trong sức khỏe và trong cuộc sống. Và Nguyên tin rằng là với cách đầu tư như thế này và với tư duy như thế này thì chắc chắn là Nguyên sẽ thoát ra được những lối mòn trong cuộc sống của mình. Và Nguyên sẽ có một cuộc sống nó vui vẻ, nó hạnh phúc và nó bền vững hơn rất là nhiều. Còn bạn đã sẵn sàng dừng lại để nhìn nhận và đầu tư đúng đắn cho chính mình hay chưa?